Xin chào, chào mừng bạn đến với Kiều Thơ kể chuyện, nơi cánh cửa thời gian luôn rộng mở. Hãy cùng Thơ du hành về thế giới lịch sử xa xưa, nơi bạn là nhân vật chính trong những câu chuyện thú vị. Bây giờ thì cuộc phiêu lưu của chúng ta bắt đầu thôi. Chủ đề mà tối nay chúng ta sẽ cùng suy ngẫm là xuyên không về châu Mỹ thời Trung Cổ. Bạn sẽ đối mặt với những gì? Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng bạn đang đứng giữa một khu rừng rậm, những tán lá cổ thụ vươn cao che khuất cả bầu trời, tiếng côn trùng kêu vo ve như một bản giao hưởng không ngừng. Bạn cảm nhận được mùi đất ẩm và hương cây cỏ dại, một làn gió nhẹ lướt qua mang theo hơi nước mát lạnh. Mọi thứ xung quanh thật sống động, nhưng cũng thật xa lạ. Những gì bạn sắp nghe có thể sẽ khiến bạn nhớ mãi. Nếu các bạn thích video của kênh Kiều Thơ kể chuyện, hãy nhấn nút thích và đăng ký kênh ngay nhé. Thơ rất muốn biết các bạn đang ở đâu và mấy giờ rồi khi nghe câu chuyện này, vậy nên hãy để lại bình luận bên dưới nha. Được rồi, hãy tìm không gian yên tĩnh của bạn, bỏ qua sự ồn ào của thế giới bên ngoài, để chúng ta bắt đầu cuộc hành trình. Bạn lê bước giữa thảm thực vật dày đặc, mỗi bước chân lại nghe tiếng lá cây khô vỡ vụn dưới gót giày. Đầu óc bạn quay cuồng, một cảm giác choáng váng vẫn còn vương vấn từ các khoảnh khắc kỳ lạ kia. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Một giây trước, bạn còn đang lướt mạng xã hội trên chiếc điện thoại thông minh quen thuộc, và giây sau, bạn đã bị quẳng vào nơi hoang vu này. Không tiếng còi xe, không khói bụi thành phố, chỉ có âm thanh nguyên thủy của tự nhiên. Bạn cố gắng hít thở sâu, nhưng không khí ở đây thật khác. Nó đặc quánh mùi đất và mùi lá mục, một mùi hương vừa lạ lẫm vừa ám ảnh. Mặt trời đã lên cao, xuyên qua những kẽ lá tạo thành từng vệt nắng vàng le lói. Bạn liếc nhìn cánh tay mình. Chiếc đồng hồ thông minh quen thuộc đã biến mất, thay vào đó là một cổ tay trần trụi. Bộ quần áo mà bạn đang mặc cũng không phải là bộ đồ ngủ yêu thích của bạn, mà là thứ gì đó làm từ vải thô, sờ vào thấy ráp và cứng. Vài hạt bụi đất bám đầy trên nó, như thể bạn vừa trải qua một cuộc vật lộn với cây cối vậy. Cổ họng bạn khô rang, cảm giác khát cứ dâng lên từng chút một. Bạn đưa mắt nhìn quanh, chỉ thấy một màu xanh bạc ngàn của cây cối. Không có con đường mòn nào, không có dấu hiệu của con người, chỉ có những thân cây cao vút và dây leo chằng chịt. Bạn tự hỏi, đây là đâu? Một khu rừng quốc gia mà bạn chưa từng nghe tên, hay là một giấc mơ quái gở? Nhưng cảm giác này, sự lạnh lẽo của không khí, tiếng chim hót líu lo trên cành, tất cả đều quá thật để là một giấc mơ. Bạn tự tát nhẹ vào má mình một cái. Đau thật, vậy là không phải mơ rồi. Bạn bắt đầu di chuyển, cố gắng đi theo hướng mà ánh nắng mặt trời đang chiếu rọi. Có lẽ đó là hướng đông hoặc tây, bạn cũng không chắc nữa. Mấy cái khái niệm về phương hướng trong rừng rậm này có vẻ khá vô dụng. Bạn cứ đi, hy vọng sẽ tìm thấy một dòng suối hay ít nhất là một dấu hiệu nào đó của sự sống. Những cành cây khô gãy rắc dưới chân tạo ra âm thanh lạo xạo đều đặn, nghe như tiếng nhạc nền cho cuộc phiêu lưu bất đắc dĩ của bạn. Bỗng nhiên, bạn nghe thấy tiếng nước chảy, tim bạn đập thình thịch. Đó là âm thanh tuyệt vời nhất mà bạn từng nghe trong đời. Bạn vội vã rẽ qua những bụi cây rậm rạp, và rồi, một dòng suối nhỏ hiện ra trước mắt. Nước trong vắt chảy róc rách qua những viên đá cuội. Bạn quỳ xuống, bốc từng ngụm nước mát lạnh. Vì nước thanh khiết, không một chút tạp chất, như gột rửa hết mọi mệt mỏi và hoang mang. Cảm giác lúc này không gì sánh bằng. Giống như một anh chàng lạc giữa sa mạc tìm thấy ốc đảo vậy, bạn biết mình đã được cứu một mạng. Sau khi uống thỏa thuê, bạn ngước nhìn lên. Những cây cổ thụ hai bên bờ suối vươn mình sừng sững, rễ của chúng đang vào nhau như một mạng lưới khổng lồ. Bạn nhận ra rằng đây không phải là loại cây mà bạn thường thấy ở Việt Nam. Lá của chúng to hơn, thân cây xù xì hơn, và có những loại cây mà bạn chưa từng nhìn thấy trong bất kỳ cuốn sách bách khoa toàn thư nào. Một suy nghĩ chợt lóe lên trong đầu bạn, liệu mình có đang ở một lục địa khác không? Bạn nhớ lại những bài học lịch sử về các chuyến thám hiểm vĩ đại. Châu Mỹ, Columbus. Nhưng bạn không phải là Columbus, bạn chỉ là một người bình thường bị xuyên không một cách vô lý. Đây là một khái niệm mà bạn thường thấy trong mấy bộ phim khoa học viễn tưởng hay truyện kiếm hiệp. Ai mà ngờ được, một ngày nào đó, nó lại xảy ra với chính bạn. Bạn thử tự nhéo mình lần nữa, vẫn đau. Không phải mơ, không phải phim, đây là sự thật nghiệt ngã. Bạn quyết định đi dọc theo dòng suối, vì theo logic thông thường, các khu định cư thường được xây dựng gần nguồn nước. Càng đi sâu vào rừng, bạn càng cảm nhận rõ hơn sự hoang sơ và nguyên thủy của nơi này. Tiếng động vật lạ vang vọng từ xa, tiếng chim hót líu lo không ngừng, và đôi khi bạn còn nghe thấy tiếng lá xào xạc khi có thứ gì đó lớn hơn di chuyển trong bụi cây. Bạn cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng trong lòng vẫn dấy lên một nỗi sợ hãi mơ hồ.
Bạn chưa từng đối mặt với một môi trường hoang dã như thế này bao giờ. Có lẽ bạn sẽ gặp một con hổ răng kiếm hay một con voi ma mút. Thơ nhớ hồi nhỏ đọc truyện thấy người tiền sử hay phải đấu tranh với mấy con vật khổng lồ như thế. Khoảng vài giờ sau, khi mặt trời đã bắt đầu lặn, nhuộm vàng cả một góc rừng, bạn nhìn thấy một vạt đất trống. Đó là một khu đất rộng, có vẻ như đã được dọn dẹp để phục vụ cho một mục đích nào đó. Và rồi, bạn thấy nó, một cấu trúc hình tròn, được làm từ những cành cây và lá lớn, trông giống như một cái lều khổng lồ. Và bên cạnh đó, có một vài bóng người đang di chuyển. Tim bạn đập mạnh đến nỗi bạn nghĩ nó sắp nhảy ra khỏi lòng ngực. Cuối cùng thì bạn cũng không cô đơn. Nhưng họ là ai? Họ có thân thiện không? Hay họ sẽ coi bạn là một kẻ xâm nhập và tấn công bạn? Hàng loạt câu hỏi ập đến trong đầu bạn. Bạn lùi lại, ẩn mình vào sau một bụi cây rậm rạp. Bạn muốn quan sát trước khi quyết định bước ra. Bạn cần phải biết họ là ai và liệu họ có phải là mối đe dọa hay không. Cảm giác lúc này giống như khi bạn đang xem một bộ phim kinh dị vậy, biết là có gì đó sắp xảy ra, nhưng không biết nó sẽ là cái gì. Chắc hẳn bạn đang nghĩ, nếu mình có một chiếc điện thoại lúc này để tìm Google thì tốt biết mấy. Nhưng tiếc là không có. Bạn nín thở lắng nghe. Tiếng nói chuyện vọng đến, nhưng đó không phải là tiếng Việt, cũng không phải là tiếng Anh hay bất kỳ ngôn ngữ nào mà bạn từng nghe. Đó là một thứ ngôn ngữ kỳ lạ, nghe giống như tiếng líu lo của chim trộn lẫn với những âm thanh gàn nhẹ. Bạn cố gắng phân biệt từ ngữ, nhưng vô vọng. Bạn hoàn toàn không hiểu gì cả. Điều này khiến bạn càng lo lắng hơn. Liệu họ có hiểu bạn không? Làm thế nào để giao tiếp? Đây là một thử thách thực sự cho khả năng ứng biến của bạn. Bạn thấy những người đó đang đốt lửa. Khói bay lên nghi ngút, mang theo mùi gỗ cháy và một mùi gì đó lạ lẫm, giống như mùi thịt nướng, nhưng không phải là thịt lợn hay thịt gà. Bạn nhìn kỹ hơn. Họ không mặc quần áo giống bạn. Họ chỉ quấn quanh mình những mảnh vải thô, có vẻ như làm từ da động vật hoặc sợi thực vật. Trên người họ có những hình xăm kỳ lạ và đầu họ được trang trí bằng lông chim. Đó là những người bản địa. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu những bộ tộc đầu tiên ở châu Mỹ có kỹ thuật xăm mình phức tạp đến mức nào ngay từ thuở ban đầu. Bạn biết mình đã thực sự lạc vào một thế giới khác. Một thế giới không có Google Maps, không có Wi-Fi, không có bất kỳ thứ gì gọi là tiện nghi hiện đại. Bạn quan sát một người đàn ông trong nhóm. Anh ta đang dùng một cây giáo bằng gỗ để lật miếng thịt trên lửa. Cơ bắp cuồn cuộn dưới lớp da rám nắng. Trông anh ta rất mạnh mẽ và dường như đã quen với cuộc sống nơi hoang dã. Bạn tự hỏi liệu mình có thể tồn tại được ở đây không, với đôi bàn tay mềm yếu và kiến thức ít ỏi về sinh tồn. Có lẽ bạn sẽ phải học cách săn bắn, hái lượm và dựng lều. Chà, nghe có vẻ giống một khóa học sinh tồn cấp tốc mà bạn chưa từng đăng ký. Bỗng một cậu bé nhỏ trong nhóm chạy về phía bụi cây nơi bạn đang nấp. Tim bạn nhảy lên tận cổ họng. Cậu bé đó chỉ cách bạn vài mét. Bạn nín thở, hy vọng cậu bé sẽ không nhìn thấy bạn. Cậu bé dừng lại, nhìn quanh, rồi bất chợt quay đầu và chạy về phía những người lớn. Bạn thở vào nhẹ nhõm. May quá, chắc cậu bé không phát hiện ra bạn. Nhưng điều đó cũng cho thấy bạn không thể cứ mãi trốn tránh. Sớm hay muộn, bạn cũng sẽ bị phát hiện. Đêm dần buông, tiếng côn trùng kêu càng to hơn và bạn nghe thấy tiếng hú của một loài động vật nào đó từ rất xa. Lửa trại của những người bản địa bập bùng trong bóng tối, tạo ra một phần sáng ấm áp giữa màn đêm lạnh lẽo. Bạn cảm thấy đói và lạnh. Bạn muốn tìm một nơi an toàn để qua đêm, nhưng xung quanh đây chỉ có rừng rậm và những người lạ mặt. Bạn nằm cuộn tròn sau bụi cây, cố gắng giữ ấm. Bạn tự hỏi về gia đình mình, về bạn bè, về cuộc sống mà bạn vừa bỏ lại phía sau. Liệu họ có đang tìm kiếm bạn không? Hay họ thậm chí còn không biết bạn đã biến mất? Một cảm giác cô đơn và tuyệt vọng bao trùm lấy bạn. Đây là một tình huống mà bạn chưa từng tưởng tượng ra trong những giấc mơ điên rồ nhất của mình. Bạn nhớ đến câu chuyện về một người đàn ông bị lạc trong rừng sâu và cuối cùng ông ta đã phải ăn rễ cây để sống sót. Chà, nghe có vẻ không hấp dẫn lắm nhỉ? Bạn quyết định sẽ tiếp cận họ vào sáng hôm sau. Việc trốn tránh mãi không phải là giải pháp. Bạn cần phải tìm hiểu xem họ là ai và làm thế nào để sống sót trong thế giới mới này. Hy vọng rằng họ sẽ không phải là những kẻ ăn thịt người hay những chiến binh hung tợn. Bạn nhắm mắt lại, cố gắng chìm vào giấc ngủ, dù tiếng côn trùng và tiếng hú của động vật vẫn văng vẳng bên tai. Đó là một đêm dài, đầy lo lắng và những câu hỏi không lời đáp. Khi những tia nắng đầu tiên xuyên qua kẽ lá, bạn tròn tỉnh, cả người ê ẩm, lạnh cống.
Tiếng côn trùng đã dịu đi, nhường chỗ cho tiếng chim hót líu lo, báo hiệu một ngày mới. Bạn vươn vai, cảm nhận sự cứng đờ của các cơ bắp. Đêm qua thật sự là một trải nghiệm khó quên. Bạn chưa bao giờ nghĩ mình sẽ phải ngủ vạ vật trong rừng như thế này. Bạn tự nhủ, thơ ơi, cứ như thế này thì chưa kịp tìm đường về nhà đã thành người rừng rồi. Bạn rón rén bò ra khỏi bụi cây, hướng mắt về phía khu lửa trại của những người bản địa. Họ vẫn còn ở đó, một vài người đã thức giấc và đang nhóm lại lửa. Bạn quan sát kỹ hơn. Trang phục của họ khá đơn giản, chủ yếu là da động vật hoặc sợi cây được đan tết khéo léo. Trên khuôn mặt họ có những hình vẽ lạ mắt, có vẻ như là một kiểu hóa trang nào đó, hoặc cũng có thể là dấu hiệu nhận biết của bộ lạc. Bạn hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm. Việc trốn tránh không thể kéo dài. Bạn cần phải tìm cách giao tiếp với họ, hoặc ít nhất là tìm hiểu xem họ có phải là mối đe dọa hay không. Bạn bước ra khỏi bụi cây, từ từ tiến về phía họ. Mỗi bước chân của bạn đều thận trọng, như thể đang bước trên lớp băng mỏng. Một người đàn ông trong nhóm ngẩng đầu lên, ánh mắt sắc như dao cau nhìn thẳng vào bạn. Ông ta có vẻ là người lớn tuổi nhất, với mái tóc dài màu bạc và những nếp nhăn hằn sâu trên khuôn mặt. Bạn dừng lại, giơ hai tay lên cao, ra hiệu rằng bạn không có vũ khí, không có ý định gây chiến. Bạn cố gắng mỉm cười, nhưng nụ cười của bạn chắc hẳn trông rất gượng gạo. Người đàn ông nói gì đó bằng thứ ngôn ngữ lạ tai ấy. Bạn lắc đầu, ra hiệu rằng bạn không hiểu. Ông ta nhíu mày, rồi ra hiệu cho những người khác tiến lại gần. Một vài người trẻ tuổi hơn cầm theo giáo mát, ánh mắt đầy cảnh giác. Bạn thấy một cô gái trẻ nhìn bạn với ánh mắt tò mò, xen lẫn chút sợ hãi. Cô bé giấu mình sau lưng một người phụ nữ lớn tuổi. Bạn cố gắng tìm một cách giao tiếp khác. Bạn chỉ vào miệng mình, ra hiệu là bạn khát. Rồi bạn chỉ vào bụng, ra hiệu là bạn đói. Người đàn ông lớn tuổi nhìn bạn một lúc lâu, rồi ông ta gật đầu. Ông ta ra hiệu cho một người phụ nữ mang đến cho bạn một cái bát làm từ vỏ bầu khô, bên trong có thứ chất lỏng màu đục. Bạn e dè đón lấy, ngửi thử. Mùi hơi hăng hắc, nhưng có vẻ không độc hại. Bạn uống một ngụm nhỏ, thấy vị ngọt mát của nước pha lẫn với một chút vị chua nhẹ. Chắc là nước trái cây lên men, hoặc thứ gì đó tương tự. Vị khá lạ, nhưng lại giúp bạn giải khát ngay lập tức. Sau đó, họ đưa cho bạn một miếng thịt nướng. Miếng thịt còn nóng hổi, bốc lên mùi thơm lừng. Bạn không biết đó là thịt con gì, nhưng bạn đang rất đói. Bạn cắn một miếng, thấy thịt dai và có vị hơi khác so với thịt bạn thường ăn, nhưng vẫn ngon. Bạn ăn ngấu nghiến, không còn để ý đến những ánh mắt tò mò đang dõi theo mình nữa. Khi bạn ăn xong, người đàn ông lớn tuổi lại nói gì đó. Lần này, ông ta chỉ vào khu rừng, rồi làm động tác như đang tìm kiếm. Bạn đoán ông ta muốn hỏi bạn từ đâu đến. Bạn chỉ tay về phía chân trời, rồi làm động tác đi bộ. Bạn cố gắng diễn tả rằng bạn đã đi một chặng đường rất xa và bạn bị lạc. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các bộ lạc bản địa ở châu Mỹ thời Trung Cổ có cách tiếp cận như thế nào đối với những người lạ, đặc biệt là những người có vẻ ngoài khác biệt hoàn toàn. Có vẻ như bạn đã gặp may khi gặp được một bộ lạc khá thân thiện. Họ dẫn bạn đến một cái lều nhỏ, ra hiệu cho bạn vào đó. Cái lều được dựng khá đơn giản, chỉ có một lớp da thú lót dưới đất. Nhưng đối với bạn lúc này, nó là một cung điện. Bạn nằm xuống, cảm thấy cơ thể giãn ra sau một đêm dài căng thẳng. Bạn biết rằng mình đã tìm được một nơi trú ẩn tạm thời. Trong những ngày tiếp theo, bạn dần làm quen với cuộc sống của bộ lạc. Bạn học cách phân biệt các loại cây ăn được và cây có độc. Bạn quan sát cách họ săn bắn, cách họ hái lượm và cách họ chế biến thức ăn. Họ dùng cung tên để săn thú, dùng lưới để bắt cá. Họ còn biết cách dùng lửa để hun khói thịt, giúp bảo quản thức ăn lâu hơn. Bạn thấy họ dùng những công cụ rất thô sơ, chủ yếu là đá và gỗ. Bạn nhớ lại những câu chuyện cổ tích về người tiền sử. Bây giờ thì bạn đang sống cuộc sống của họ rồi. Một hôm, bạn đi theo một nhóm phụ nữ vào rừng hái quả. Một trong số họ là người phụ nữ đã đưa nước cho bạn hôm đầu tiên. Cô ấy có vẻ ngoài hiền lành, với mái tóc đen dài và đôi mắt biết cười. Bạn cố gắng gọi cô ấy bằng cách chỉ vào cô ấy và phát ra những âm thanh mà bạn nghĩ là tên. Cô ấy bật cười, rồi chỉ vào ngực mình và nói một từ gì đó. Bạn lặp lại từ đó, cố gắng bắt chước âm điệu của cô ấy. Dần dần, bạn học được một vài từ đơn giản trong ngôn ngữ của họ. Bạn học được từ nước, thức ăn, lửa và cảm ơn. Việc học một ngôn ngữ hoàn toàn mới mà không có từ điển hay ứng dụng dịch thuật thực sự là một thách thức, nhưng bạn biết mình phải cố gắng. Bạn nhận ra rằng cuộc sống ở đây hoàn toàn phụ thuộc vào thiên nhiên.
Họ không có khái niệm về tiền bạc, về sở hữu cá nhân. Mọi thứ đều được chia sẻ. Khi họ săn được một con thú lớn, cả bộ lạc đều được ăn. Khi họ hái được nhiều quả, họ cũng chia sẻ cho nhau. Bạn thấy một sự gắn kết mạnh mẽ giữa các thành viên trong bộ lạc. Họ làm việc cùng nhau, giúp đỡ lẫn nhau. Điều này khiến bạn cảm thấy ấm lòng, mặc dù bạn vẫn là một người lạ. Một buổi tối, khi mọi người quây quần quanh lửa trại, bạn thấy họ đang kể chuyện. Người đàn ông lớn tuổi mà bạn đã biết tên là thủ lĩnh, theo cách bạn hiểu, đang kể một câu chuyện về những linh hồn của rừng. Ông ta kể về những vị thần bảo vệ bộ lạc và về những linh hồn xấu xa mang đến bệnh tật và tai họa. Mọi người đều lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt đầy sự tôn kính. Bạn ngồi đó, lắng nghe những âm thanh lạ tai, cố gắng hiểu ý nghĩa của câu chuyện thông qua cử chỉ và biểu cảm của họ. Điều này cho bạn thấy rằng, dù ở bất kỳ đâu, con người cũng đều có nhu cầu về tâm linh và niềm tin. Có vẻ như bạn đang được chứng kiến một trong những câu chuyện truyền miệng cổ xưa nhất. Bạn cũng học được cách tự bảo vệ mình. Những người đàn ông trong bộ lạc dạy bạn cách dùng giáo, cách ném đá. Họ dạy bạn cách lắng nghe tiếng động trong rừng, cách nhận biết dấu vết của động vật. Bạn nhận ra rằng, dù cuộc sống có vẻ bình yên, nhưng những hiểm nguy vẫn luôn rình rập. Có những loài động vật hoang dã nguy hiểm, và cũng có thể có những bộ lạc khác không thân thiện. Một mẩu chuyện kỳ lạ mà bạn được nghe từ một người phụ nữ trong bộ lạc là về một cái cây biết đi. Cô ấy kể rằng có một loài cây có thể tự di chuyển rễ của mình để tìm kiếm nguồn nước, và khi nó di chuyển, mặt đất sẽ rung chuyển. Bạn nghe xong thì bán tín bán nghi, nhưng không dám cười. Chắc hẳn đó là một câu chuyện huyền thoại của bộ lạc, hoặc cũng có thể là một cách ẩn dụ nào đó. Dù sao thì nó cũng khá thú vị. Bạn dần quen với nhịp sống ở đây. Bạn dậy sớm cùng bộ lạc, đi săn hoặc hái lượm. Buổi tối, bạn quây quần bên lửa trại, ăn uống và nghe những câu chuyện. Mặc dù bạn vẫn nhớ nhà, nhưng bạn cũng bắt đầu cảm thấy một sự bình yên kỳ lạ. Bạn nhận ra rằng, cuộc sống không cần quá nhiều thứ vật chất để trở nên có ý nghĩa. Chỉ cần có thức ăn, nước uống, một nơi trú ẩn và những người xung quanh để chia sẻ, vậy là đủ. Một buổi chiều, khi bạn đang giúp một người đàn ông trong bộ lạc đẽo gỗ, bạn thấy một đám mây đen kịt kéo đến. Gió bắt đầu thổi mạnh và những giọt mưa bắt đầu rơi lất phất. Người đàn ông nhìn lên trời rồi nói một từ gì đó. Bạn nhận ra đó là từ bão. Cả bộ lạc bắt đầu hối hả chuẩn bị. Họ nhanh chóng thu dọn đồ đạc, gia cố lều trại. Bạn cũng bắt đầu giúp đỡ, dù chưa biết phải làm gì. Bạn cảm thấy một sự liên kết với họ, một cảm giác thuộc về. Bạn không còn là một kẻ lạc loài hoàn toàn nữa. Cơn bão ập đến rất nhanh, tiếng gió rít qua những thân cây nghe như tiếng gào thét của một sinh vật khổng lồ. Mưa xối xả, trút xuống như thác đổ, biến khu rừng thành một biển nước. Bạn nép mình trong chiếc lều tạm bợ, cảm nhận từng đợt gió giật mạnh làm rung chuyển khung lều. Tiếng sấm rền vang trên bầu trời, chớp sáng xé toạc màn đêm, soi rõ những bóng cây ma quái. Trong không gian chật hẹp của túp lều, bạn thấy những người phụ nữ và trẻ em co ro lại gần nhau, ánh mắt đầy lo lắng. Nhưng không ai hoảng sợ. Họ đã quen với những trận cuồng phong như thế này. Bạn tự hỏi, nếu bạn ở nhà, chắc hẳn bạn đã bật điều hòa, cuộn mình trong chăn ấm và xem một bộ phim. Còn bây giờ, bạn đang ở giữa một khu rừng rậm, đối mặt với cơn thịnh nộ của thiên nhiên. Sáng hôm sau, khi cơn bão tan, mặt trời lại ló dạng, nhuộm vàng những tán lá ướt đẫm. Khung cảnh tan hoang hiện ra trước mắt. Nhiều cây cối bị đổ rạp, cành lá ngổn ngang. Dòng suối hôm qua giờ đã biến thành một con sông cuồn cuộn, nước chảy xiết mang theo cành cây và đất đá. Cả bộ lạc bắt đầu dọn dẹp. Họ cùng nhau dựng lại những chiếc lều bị đổ, thu gom củi ướt để nhóm lửa. Bạn cũng tham gia, dù tay chân còn lóng ngóng. Bạn học được cách dùng một loại đá lửa đặc biệt để tạo ra tia lửa, rồi dùng những sợi cỏ khô để mồi lửa. Nó khó hơn bạn nghĩ rất nhiều, nhưng cuối cùng thì bạn cũng làm được. Bạn nhớ lại những lần bạn loay hoay không biết bật bếp ga như thế nào khi ga hết. Giờ thì mọi chuyện đơn giản hơn nhiều rồi. Cuộc sống dần trở lại bình thường. Bạn tiếp tục học hỏi. Một ngày nọ, khi đang giúp những người phụ nữ thu hoạch củ trong rừng, bạn phát hiện ra một loại cây lạ. Lá của nó to và có màu xanh đậm, thân cây có những nốt sần sùi. Bạn tò mò, định chạm vào thì người phụ nữ đi cùng bạn vội vàng ngăn lại. Cô ấy ra hiệu rằng đó là một loại cây độc, có thể gây ngứa rát hoặc bỏng da. Cô ấy còn chỉ cho bạn một số loại cây khác cũng độc hại, và cả những loại cây có thể dùng để chữa bệnh. Bạn nhận ra rằng kiến thức về thực vật là vô cùng quan trọng đối với sự sống còn ở đây. Nếu không có họ,
Có lẽ bạn đã ăn phải thứ gì đó nguy hiểm rồi. Điều này khiến bạn nhớ đến câu nói ăn dại ăn đợt, giờ thì nó đúng nghĩa đen. Bạn cũng học được cách săn bắt những loài động vật nhỏ. Một buổi sáng, bạn đi cùng một nhóm thợ săn vào rừng. Họ di chuyển nhẹ nhàng, gần như không gây ra tiếng động nào. Bạn thấy họ kiên nhẫn phục kích một con thỏ rừng, chờ đợi đúng thời điểm để phóng giáo. Bạn tự hỏi, liệu bạn có thể làm được như vậy không? Bạn đã quen với việc mua thịt trong siêu thị, nơi mọi thứ đã được làm sạch và đóng gói cẩn thận. Còn ở đây, bạn phải tự tay làm mọi thứ, từ việc săn bắt cho đến việc làm thịt. Đó là một trải nghiệm khá sốc, nhưng bạn biết mình cần phải thích nghi. Ôi, giá như có một tiệm phở gần đây, bạn thầm nghĩ. Một trong những điều thú vị mà bạn khám phá là cách họ dùng một loại đất sét đặc biệt để làm đồ gốm. Họ nặn đất sét thành những hình thù khác nhau, từ bát đĩa cho đến những cái bình chứa nước. Sau đó, họ nung những đồ vật đó trong lửa, biến chúng thành những vật dụng cứng cáp và bền bỉ. Bạn thử nặn một cái bát, nhưng nó trông méo mó và xấu xí. Người phụ nữ hướng dẫn bạn cười nhẹ, rồi kiên nhẫn chỉ cho bạn từng bước một. Bạn nhận ra rằng, dù cuộc sống có vẻ thô sơ, nhưng họ lại có những kỹ năng và kiến thức đáng kinh ngạc. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu kỹ thuật làm gốm của các bộ lạc bản địa ở châu Mỹ đã phát triển đến mức nào trước khi người châu Âu đến. Có vẻ như bạn đang được chứng kiến một di sản văn hóa sống động. Bạn cũng dần quen với lịch trình sinh hoạt của bộ lạc. Họ thức dậy cùng mặt trời và đi ngủ khi màn đêm buông xuống. Không có điện thoại, không có internet, không có tivi. Cuộc sống đơn giản hơn rất nhiều, nhưng cũng có vẻ thực hơn. Bạn bắt đầu nhận thấy những thay đổi trong cơ thể mình. Bạn cảm thấy khỏe mạnh hơn, ít mệt mỏi hơn. Bạn ngủ ngon hơn và thức dậy với một tinh thần sảng khoái. Có lẽ đây là một liệu pháp detox tự nhiên mà bạn không hề hay biết. Một buổi chiều, khi bạn đang ngồi bên bờ suối, bạn thấy một nhóm trẻ em đang chơi đùa. Chúng dùng những khúc cây khô để tạo thành một ngôi nhà nhỏ, rồi giả vờ săn bắn và hái lượm. Bạn mỉm cười. Dù ở bất kỳ đâu, trẻ em vẫn là trẻ em, luôn tìm thấy niềm vui trong những trò chơi đơn giản nhất. Một cậu bé nhỏ tuổi chạy đến gần bạn, giơ một con búp bê làm từ rễ cây lên. Bạn nhận ra đó là một món đồ chơi thủ công, được làm rất tỉ mỉ. Bạn đón lấy con búp bê, mỉm cười với cậu bé. Cậu bé cũng mỉm cười lại, rồi chạy đi chơi tiếp. Khoảnh khắc đó, bạn cảm thấy một sự kết nối. Một mẩu chuyện kỳ lạ khác mà bạn được nghe là về hòn đá biết hát. Người trong bộ lạc kể rằng có một hòn đá lớn ở giữa rừng, khi gió thổi qua những khe nứt trên bề mặt nó sẽ tạo ra âm thanh giống như tiếng hát của một người phụ nữ. Họ tin rằng đó là tiếng hát của linh hồn rừng, mang lại sự bình yên cho bộ lạc. Bạn nghĩ bụng, chắc là hiệu ứng âm thanh tự nhiên thôi, nhưng cũng khá thú vị. Bạn đã ở đây được một thời gian và bạn bắt đầu suy nghĩ về tương lai. Bạn có thể sống ở đây mãi không? Hay bạn sẽ tìm cách trở về thế giới của mình? Bạn vẫn chưa biết cách để quay về. Bạn biết rằng mình đang sống trong một thời đại mà lịch sử chỉ ghi lại một cách mơ hồ. Bạn đang ở đâu đó ở châu Mỹ thời Trung Cổ, có thể là trước khi người châu Âu đặt chân đến, hoặc cũng có thể là sau đó, nhưng ở một vùng đất hẻo lánh. Bạn cũng nhận ra rằng, dù bạn đến từ một thế giới văn minh hơn, nhưng ở đây, bạn lại là một người thiểu năng. Bạn không biết săn bắt, không biết hái lượm, không biết dựng lều. Bạn phải học lại mọi thứ từ đầu. Điều này khiến bạn khiêm tốn hơn rất nhiều. Bạn nhận ra rằng, những kiến thức mà bạn có được ở thế giới hiện đại, như cách sử dụng điện thoại hay máy tính, hoàn toàn vô dụng ở đây. Thay vào đó, những kỹ năng sinh tồn cơ bản lại trở nên vô cùng quý giá. Có vẻ như bạn đã tham gia vào một khóa huấn luyện sinh tồn cực đoan mà không cần phải trả tiền. Một buổi tối, khi trăng sáng vằng vặc trên bầu trời, cả bộ lạc tụ tập quanh lửa trại. Họ kể chuyện, ca hát và nhảy múa. Bạn cũng hòa mình vào không khí đó, dù chưa thực sự hiểu được ý nghĩa của những bài hát và điệu nhảy. Bạn thấy những người đàn ông nhảy múa với những bước chân mạnh mẽ, mô phỏng lại cảnh săn bắn. Những người phụ nữ thì nhảy múa uyển chuyển hơn, mô phỏng lại cảnh hái lượm. Đó là một cách để họ truyền tải văn hóa, lịch sử và kỹ năng của mình cho thế hệ sau. Bạn nhận ra rằng đây là một nền văn hóa giàu có và phức tạp, dù không có chữ viết. Bạn cảm thấy một sự gắn kết ngày càng lớn với bộ lạc này. Họ đã cứu bạn, cho bạn thức ăn, nước uống và nơi trú ẩn. Họ đã dạy bạn cách sống sót. Bạn không còn cảm thấy cô đơn nữa. Tuy nhiên, trong sâu thẳm, bạn vẫn khao khát được trở về nhà. Bạn nhớ những chiếc giường êm ái, những món ăn ngon và những cuộc trò chuyện với bạn bè. Bạn biết rằng
Dù cuộc sống ở đây có yên bình đến mấy, nó cũng không phải là nơi thuộc về bạn. Bạn quyết định sẽ tiếp tục học hỏi, tiếp tục tìm hiểu về thế giới này. Có lẽ, bằng cách nào đó, bạn sẽ tìm được một con đường trở về. Nhưng trước mắt, bạn cần phải sống sót. Và để sống sót, bạn cần phải trở thành một phần của bộ lạc này. Đó là cách duy nhất, giống như một vận động viên phải thích nghi với môi trường mới để giành chiến thắng vậy. Sau vài tuần ở bộ lạc, bạn đã bắt đầu thích nghi với nhịp sống chậm rãi và quy củ của họ. Bạn không còn giật mình bởi những tiếng động lạ trong rừng hay ánh mắt tò mò của những đứa trẻ. Thay vào đó, bạn đã học cách lắng nghe tiếng lá xào xạc báo hiệu sự xuất hiện của gió hay tiếng chim hót báo hiệu một ngày nắng đẹp. Bạn bắt đầu cảm thấy thoải mái hơn khi đi chân trần trên nền đất ẩm ướt, không còn khó chịu với những vết côn trùng cắn hay cảm giác lá cây vướng víu vào tóc. Bạn nhận ra rằng dù cuộc sống có vẻ khắc nghiệt, nhưng nó cũng mang lại một sự kết nối sâu sắc với thiên nhiên mà bạn chưa từng trải nghiệm ở thế giới hiện đại. Bạn đã quen với việc không có điều hòa, không có wifi. Giờ đây, chỉ cần một dòng suối mát và một cái lều ấm cúng là đủ. Một trong những điều khiến bạn ngạc nhiên nhất là cách họ kể chuyện. Vào mỗi buổi tối, khi lửa trại bập bùng, mọi người lại quây quần bên nhau. Người lớn tuổi sẽ kể những câu chuyện về nguồn gốc của bộ lạc, về những trận chiến với các bộ tộc khác, hay về những cuộc săn bắn vĩ đại. Họ không dùng sách vở hay chữ viết. Mọi thứ được truyền miệng từ thế hệ này sang thế hệ khác. Mỗi câu chuyện đều được kể một cách sống động, với những cử chỉ và biểu cảm đầy kịch tính. Bạn thấy những đứa trẻ ngồi im phăng phắc, đôi mắt mở to, say sưa lắng nghe. Bạn nhận ra rằng đây chính là cách mà lịch sử và văn hóa được lưu truyền. Có lẽ, những câu chuyện này còn chân thực hơn cả những cuốn sách giáo khoa bạn từng đọc. Bạn tự hỏi, không biết họ có series kể chuyện theo mùa không, hay mỗi tối là một câu chuyện mới. Bạn cũng học được về tín ngưỡng của bộ lạc. Họ tin vào nhiều vị thần khác nhau, mỗi vị thần cai quản một yếu tố của tự nhiên, thần mặt trời, thần rừng, thần sông. Họ thường xuyên tổ chức các nghi lễ để cầu nguyện cho mùa màng bội thu, cho những chuyến đi săn thành công và để xua đuổi tà ma. Bạn được chứng kiến một nghi lễ cầu mứt. Người phụ nữ lớn tuổi nhất trong bộ lạc, có vẻ là thầy mo hoặc pháp sư, mặc một bộ trang phục đặc biệt được trang trí bằng lông chim và vỏ sò. Bà ta nhảy múa xung quanh đống lửa, vừa hát những bài ca cổ xưa vừa rắc những loại bột màu lạ. Mọi người đều tham gia, cùng nhau vỗ tay và hát theo. Bạn đứng từ xa quan sát, cảm nhận được năng lượng và sự thành kính trong không khí. Dù bạn không tin vào những điều đó, nhưng bạn vẫn tôn trọng niềm tin của họ. Một buổi sáng, bạn đi theo một nhóm phụ nữ đến một khu đất xa hơn để thu hoạch một loại củ đặc biệt. Trên đường đi, họ chỉ cho bạn một con vật nhỏ, có vẻ giống chuột nhưng lớn hơn nhiều. Họ kể rằng con vật này rất khó bắt, nhưng thịt của nó rất ngon và được coi là một món ăn quý hiếm. Mấy người phụ nữ xì xào với nhau bằng ngôn ngữ của họ, và bạn nhận ra họ đang kể một câu chuyện cười. Người phụ nữ có vẻ ngoài hiền lành mà bạn đã quen, bạn tạm gọi cô ấy là Anaya, vì cô ấy đã nói một từ nghe giống vậy khi giới thiệu tên, quay sang bạn và cố gắng giải thích bằng cử chỉ. Cô ấy kể rằng một lần, một người đàn ông trong bộ lạc đã cố gắng bắt con vật này bằng tay không và đã bị nó cắn cho một phát đau điếng. Mọi người phá lên cười. Bạn cũng cười theo, dù chưa hiểu hết câu chuyện. Khoảnh khắc đó, bạn cảm thấy mình thực sự là một phần của họ. Giờ thì bạn biết thêm một con vật cần tránh xa, không phải là hổ hay báo, mà là một con chuột béo ú. Bạn cũng dần quen với việc mặc những bộ quần áo đơn giản làm từ da thú và sợi cây. Ban đầu, bạn thấy chúng thô ráp và không thoải mái, nhưng dần dần bạn nhận ra chúng rất phù hợp với môi trường ở đây. Chúng giúp bạn giữ ấm vào ban đêm và che nắng vào ban ngày. Bạn cũng học cách dùng những loại lá và nhựa cây để làm thuốc chống côn trùng. Bạn nhớ lại cái loại kem chống nắng làm từ phân cá sấu mà bạn đã từng nghĩ là một trò đùa. Giờ thì bạn hiểu rằng, trong môi trường này, bất cứ thứ gì có thể giúp bạn sống sót đều là quý giá. Một sự kiện lịch sử chính thống mà bạn vô tình được chứng kiến, dù không hiểu hết ý nghĩa, là việc họ xây dựng một đài thờ mới. Người đàn ông lớn tuổi nhất, thủ lĩnh, đã ra lệnh cho toàn bộ bộ lạc cùng nhau làm việc. Họ dùng những công cụ thô sơ để đẽo đá, đốn cây, rồi vận chuyển những vật liệu đó đến một vị trí đặc biệt. Việc xây dựng mất nhiều ngày và mọi người đều làm việc rất chăm chỉ, không ai than vãn. Bạn thấy những người đàn ông khỏe mạnh vác những tảng đá lớn, những người phụ nữ thì vận chuyển đất sét và cành cây. Đây không chỉ là một công trình kiến trúc mà còn là một biểu tượng của sự đoàn kết và sức mạnh của bộ lạc. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các cấu trúc đá lớn như thế này có được xây dựng theo một hệ thống tổ chức xã hội phức tạp hay chỉ đơn thuần là sự hợp tác tự phát của cộng đồng.
Dù là gì đi nữa, bạn cũng thấy được sự vĩ đại trong nỗ lực của họ. Bạn cũng nhận thấy rằng cuộc sống ở đây rất nhiều thử thách. Mỗi ngày đều là một cuộc đấu tranh để sinh tồn. Bạn phải đối mặt với cái đói, cái khát, cái lạnh và những mối nguy hiểm từ thiên nhiên. Nhưng đổi lại, bạn lại cảm nhận được một sự tự do mà bạn chưa từng có ở thế giới hiện đại. Bạn không bị ràng buộc bởi những quy tắc xã hội phức tạp, không bị áp lực bởi công việc hay tiền bạc. Bạn chỉ cần sống, đơn giản vậy thôi. Một mẩu chuyện kỳ lạ hoặc ít được biết đến mà bạn được nghe từ một đứa trẻ trong bộ lạc là về một con chim biết nói. Cậu bé kể rằng có một loài chim có thể bắt chước tiếng người và nó thường bay đến gần các lều trại để nghe lén những câu chuyện của mọi người. Bạn cười thầm, nghĩ rằng đó chỉ là một câu chuyện cổ tích để dọa trẻ con. Nhưng cậu bé vẫn khẳng định đó là sự thật và còn làm điệu bộ của con chim. Bạn bắt đầu tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ nhặt. Niềm vui khi săn được một con thú, khi hái được một giỏ quả đầy, hay khi nhìn thấy nụ cười của Anaya. Bạn cảm thấy một sự bình yên trong tâm hồn mà bạn chưa từng trải nghiệm trước đây. Bạn vẫn nhớ nhà, vẫn khao khát được trở về. Nhưng bạn cũng biết rằng những trải nghiệm ở đây đã thay đổi bạn. Bạn đã trở nên mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn và biết trân trọng cuộc sống hơn. Một buổi chiều, khi bạn đang ngồi nặng một cái bát đất sét, lần này khá hơn một chút rồi. Bạn nghe thấy tiếng kèn vỏ ốc từ xa vọng lại. Âm thanh đó nghe rất lạ, vừa mạnh mẽ vừa bí ẩn. Anaya, người đang ngồi cạnh bạn, chợt ngẩng đầu lên, ánh mắt đầy lo lắng. Cô ấy nói một từ gì đó bằng ngôn ngữ của họ, và bạn nhận ra đó là từ người lạ. Mọi người trong bộ lạc bắt đầu xôn xao. Những người đàn ông vội vàng cầm lấy giáo mát, ánh mắt đầy cảnh giác. Bạn cảm thấy tim mình đập thình thịch. Đây có phải là một bộ lạc khác? Liệu họ có thân thiện không? Hay đây sẽ là một cuộc chiến? Bạn đứng dậy, nhìn về phía hướng có tiếng kèn vọng lại. Xa xa, bạn thấy một vài bóng người đang tiến đến. Họ không mặc quần áo giống bộ lạc của bạn, và trên tay họ cầm những loại vũ khí mà bạn chưa từng thấy bao giờ. Không khí trở nên căng thẳng. Bạn cảm thấy như đang đứng trước một bước ngoặt lớn. Cuộc sống bình yên của bạn ở bộ lạc này sắp kết thúc chăng? Hay đây sẽ là khởi đầu cho một cuộc phiêu lưu mới, đầy rủi ro và bất ngờ? Bạn siết chặt tay, sẵn sàng đối mặt với bất cứ điều gì sắp xảy ra. Bạn nhớ lại những bộ phim hành động, nơi nhân vật chính phải đối mặt với kẻ thù không đội trời chung. Giờ thì đến lượt bạn rồi. Tiếng kèn vỏ ốc lại vang lên, lần này gần hơn, mạnh mẽ hơn, như tiếng gọi xung trận. Những bóng người xa xa giờ đã hiện rõ hơn. Họ là một nhóm đàn ông, dáng người cao lớn, vạm vỡ, mặc trang phục làm từ da thú dày cộp và được trang trí bằng những chiếc răng nanh của động vật. Khuôn mặt họ được vẽ bằng những đường nét hình học sắc sảo, trông rất dữ tợn. Trong tay họ là những chiếc rìu đá sắc bén và những cây giáo dài, mũi giáo được mài nhọn hoắt. Bạn cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Rõ ràng, đây không phải là những người bạn muốn gặp trong một con hẻm tối, chứ đừng nói là giữa rừng sâu. Thủ lĩnh của bộ lạc bạn đang ở bước lên phía trước, ông ta giơ tay ra hiệu cho những người khác giữ bình tĩnh. Ông ta nói gì đó bằng thứ ngôn ngữ của mình, nhưng bạn có thể cảm nhận được sự căng thẳng trong giọng nói của ông. Nhóm người lạ cũng dừng lại, và một người đàn ông to lớn nhất trong số họ cũng bước lên. Anh ta có một vết sẹo dài trên má, khiến khuôn mặt càng thêm phần đáng sợ. Anh ta nói bằng một thứ ngôn ngữ khác, không phải thứ tiếng bạn đã học được từ Anaya và những người khác. Dù vậy, bạn vẫn cảm nhận được sự hung hăng, đầy thách thức trong giọng nói của anh ta. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các cuộc đụng độ giữa các bộ lạc bản địa ở châu Mỹ thời Trung Cổ có thường xuyên kết thúc bằng bạo lực hay có những nỗ lực hòa giải ban đầu. Trong trường hợp này, có vẻ như căng thẳng đang lên cao. Anaya kéo tay bạn, ra hiệu cho bạn lùi lại. Cô ấy nói điều gì đó, và bạn đoán cô ấy đang bảo bạn tránh xa khỏi rắc rối. Bạn nghe lời cô ấy, lùi lại sau lưng những người đàn ông của bộ lạc, những người đang đứng thành hàng ngang, sẵn sàng đối mặt. Bạn thấy họ siết chặt vũ khí, ánh mắt đầy quyết tâm. Bạn chợt nhận ra, đây không chỉ là một cuộc chạm trán đơn thuần, mà có thể là một cuộc chiến tranh giành lãnh thổ, hoặc nguồn tài nguyên. Hai thủ lĩnh nói chuyện qua lại một lúc, giọng điệu ngày càng gay gắt. Bạn thấy ánh mắt của thủ lĩnh bộ lạc bạn trở nên kiên quyết hơn. Cuối cùng, thủ lĩnh của bạn chỉ tay về phía nhóm người lạ, rồi chỉ vào một khu vực trong rừng, ra hiệu cho họ rời đi. Nhưng người đàn ông có vết sẹo trên mặt chỉ cười khẩy, rồi ra hiệu cho những người của mình tiến lên. Rõ ràng, họ không có ý định rút lui. Đúng lúc đó, một điều bất ngờ xảy ra. Một con chim lớn, có bộ lông màu xanh lam rực rỡ, bay lượn trên đầu hai nhóm người,
rồi đậu xuống một cành cây gần đó. Tiếng chim hót líu lo, trong trẻo, như một giai điệu dịu dàng giữa không khí căng thẳng. Cả hai nhóm người đều ngừng lại, ngẩng đầu nhìn lên. Bạn thấy ánh mắt của người đàn ông có vết sẹo dịu lại một chút. Anaya thì thầm bên tai bạn, linh hồn rừng. Bạn không hiểu lắm, nhưng bạn cảm thấy không khí đã bớt căng thẳng hơn một chút. Có lẽ con chim này là một điềm báo gì đó đối với họ. Nó giống như một tình huống trong phim khi một yếu tố siêu nhiên xuất hiện để làm dịu đi căng thẳng. Sau đó, người đàn ông có vết sẹo nói gì đó rồi quay lưng đi. Nhóm người của anh ta cũng quay lưng và biến mất vào rừng. Cả bộ lạc của bạn thở phào nhẹ nhõm. Thủ lĩnh quay lại, ánh mắt ông ta nhìn về phía con chim xanh. Ông ta nói gì đó và Anaya giải thích rằng ông ta đang cảm ơn linh hồn rừng đã can thiệp. Sau vụ việc đó, bạn cảm thấy sự gắn kết với bộ lạc của mình càng sâu sắc hơn. Bạn đã chứng kiến họ đối mặt với nguy hiểm và bạn đã thấy sự đoàn kết của họ. Bạn cũng nhận ra rằng dù cuộc sống có vẻ khắc nghiệt, nhưng họ lại có một niềm tin mạnh mẽ vào thiên nhiên, vào những linh hồn bảo vệ họ. Một trong những điều thú vị nhất mà bạn học được là về cách họ sử dụng các loại cây thuốc. Một lần, bạn bị một con côn trùng cắn, vết cắn sưng to và rất ngứa. Anaya đã hái một loại lá cây, giã nát rồi đắp lên vết cắn của bạn. Chỉ một lúc sau, vết sưng giảm đi và cảm giác ngứa cũng biến mất. Bạn ngạc nhiên vô cùng. Cô ấy giải thích rằng loại lá đó có tác dụng làm mát và giảm đau. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu kiến thức về dược liệu của các bộ lạc bản địa có được truyền lại qua nhiều thế hệ hay là kết quả của những cuộc thử nghiệm ngẫu nhiên. Dù là gì đi nữa, bạn cũng thấy họ có một kho tàng kiến thức khổng lồ về các loại cây cỏ trong rừng. Bạn tự hỏi, nếu có một loại thuốc nào đó chữa được bệnh cảm cúm mà không cần thuốc tây thì tốt biết mấy. Bạn cũng được trải nghiệm những đêm trăng tròn tuyệt đẹp. Khi trăng lên cao chiếu sáng cả khu rừng, mọi người trong bộ lạc lại tụ tập quanh lửa trại. Họ ca hát, nhảy múa và kể chuyện. Đó là một cách để họ thư giãn, để kết nối với nhau và để tôn vinh mặt trăng, một trong những vị thần quan trọng của họ. Bạn thấy họ nhảy múa một cách say sưa, những bước chân nhịp nhàng theo tiếng trống và tiếng sáo. Bạn cũng thử nhảy theo, dù những bước nhảy của bạn còn khá vụng về. Nhưng không ai cười bạn. Họ chỉ mỉm cười và khuyến khích bạn. Một mẩu chuyện kỳ lạ hoặc ít được biết đến mà bạn được nghe là về hồ nước thần. Người trong bộ lạc kể rằng có một hồ nước nằm sâu trong rừng, nước hồ có màu xanh ngọc bích và nếu ai đó uống nước ở đó, họ sẽ có thể nhìn thấy tương lai. Tất nhiên, bạn không tin vào điều đó, nhưng câu chuyện vẫn khá hấp dẫn. Bạn cũng nhận ra rằng cuộc sống ở đây không chỉ là săn bắn và hái lượm. Họ còn có những hoạt động văn hóa và xã hội rất phong phú. Họ có những trò chơi dân gian, những bài hát truyền thống và những câu chuyện cổ tích. Bạn thấy những đứa trẻ chơi trò trốn tìm giữa những thân cây lớn hoặc thi xem ai có thể leo cây nhanh nhất. Bạn chợt nhận ra, dù không có điện thoại hay trò chơi điện tử, nhưng chúng vẫn tìm thấy niềm vui trong cuộc sống. Một buổi chiều, khi bạn đang giúp những người phụ nữ đan lát giỏ từ sợi cây, bạn thấy Anaya ngồi cạnh bạn. Cô ấy chỉ vào một loại cây có hoa màu tím, rồi nói một từ gì đó mà bạn chưa từng nghe. Bạn tò mò, hỏi cô ấy đó là gì. Cô ấy cười, rồi giải thích rằng đó là một loại hoa mà họ dùng để làm thuốc nhuộm. Cô ấy còn kể rằng, ngày xưa, có một cô gái trong bộ lạc đã dùng loại hoa này để nhuộm một chiếc áo cho người yêu của mình, và chiếc áo đó đã trở thành vật may mắn, giúp anh ta chiến thắng trong mọi cuộc săn bắn. Bạn cảm thấy thích thú với những câu chuyện nhỏ như vậy, chúng giúp bạn hiểu rõ hơn về cuộc sống và văn hóa của họ. Bạn cũng bắt đầu suy nghĩ về việc liệu có một cách nào đó để bạn có thể góp phần vào cuộc sống của bộ lạc. Bạn không thể săn bắn giỏi như những người đàn ông, cũng không thể hái lượm thành thạo như những người phụ nữ. Nhưng bạn có kiến thức từ thế giới hiện đại. Liệu bạn có thể dùng kiến thức đó để giúp họ không? Ví dụ, bạn nhớ lại những gì đã học về cách lọc nước đơn giản hoặc cách làm sạch vết thương để tránh nhiễm trùng. Những kiến thức này dù nhỏ, có thể rất hữu ích ở đây. Đêm đó, khi bạn nằm trong lều, bạn nhìn lên bầu trời đầy sao. Những ngôi sao ở đây sáng hơn rất nhiều so với những gì bạn thấy ở thành phố. Bạn thấy rõ cả dải ngân hà. Bạn cảm thấy mình thật nhỏ bé giữa vũ trụ rộng lớn này. Bạn tự hỏi, liệu có phải vũ trụ đã sắp đặt cho bạn đến đây để bạn học hỏi một điều gì đó? Hay đây chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên? Dù là gì đi nữa, bạn biết rằng cuộc sống của mình đã thay đổi mãi mãi. Bạn không còn là cô gái thành phố ngây thơ ngày nào nữa. Bạn đã trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và biết trân trọng cuộc sống hơn.
Những ngày tiếp theo trôi qua trong sự yên bình tương đối. Cuộc sống thường nhật của bộ lạc vẫn tiếp diễn, nhưng bạn nhận thấy một sự cảnh giác ngầm. Những người đàn ông đi săn xa hơn, và những người phụ nữ hái lượm cũng đi thành nhóm đông hơn. Tiếng kèn vỏ ốc của bộ tộc lạ kia vẫn là một nỗi ám ảnh, nhắc nhở rằng thế giới bên ngoài khu rừng nhỏ này không phải lúc nào cũng thân thiện. Bạn tự hỏi, không biết những người đó có quay lại không, hay họ đã tìm được chỗ khác để gây sự rồi. Một buổi sáng, thủ lĩnh bộ lạc của bạn triệu tập một cuộc họp. Ông ta nói chuyện với những người đàn ông, và bạn thấy Anaya đứng dịch gần hơn để thì thầm giải thích cho bạn. Thủ lĩnh đang nói về việc cần phải tìm một nguồn nước mới. Dòng suối hiện tại đang có dấu hiệu cạn dần, và khu rừng xung quanh cũng không còn nhiều thú săn như trước. Đó là một vấn đề nghiêm trọng đối với sự tồn vong của cả bộ lạc. Bạn lắng nghe, và một ý tưởng chợt nảy ra trong đầu. Bạn nhớ lại những kiến thức về địa lý mà bạn đã học ở trường. Những nền văn minh cổ đại thường phát triển dọc theo các con sông lớn. Nếu họ có thể tìm thấy một con sông lớn hơn, hoặc một hồ nước ổn định, cuộc sống của họ sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Bạn cố gắng giải thích ý tưởng của mình cho Anaya bằng cách chỉ vào bản đồ tự nhiên trong tâm trí bạn và làm điệu bộ nước chảy. Cô ấy có vẻ hiểu một phần, rồi cô ấy dịch lại cho thủ lĩnh. Thủ lĩnh nhìn bạn với ánh mắt đầy suy tư. Ông ta không hoàn toàn hiểu ý bạn, nhưng ông ta thấy được sự nhiệt tình và mong muốn giúp đỡ của bạn. Sau một hồi thảo luận với những người khác, ông ta quyết định cử một nhóm nhỏ đi thám hiểm và cho phép bạn tham gia. Đây là một cơ hội lớn. Bạn không chỉ có thể giúp bộ lạc, mà còn có thể tìm hiểu thêm về thế giới này, và hy vọng là tìm ra con đường trở về nhà. Giờ thì bạn thấy mình không khác gì một nhà thám hiểm thực thụ, chỉ thiếu mỗi chiếc mũ nồi và ống nhòm thôi. Chuyến đi thám hiểm bắt đầu vào sáng sớm hôm sau. Bạn đi cùng với thủ lĩnh, Anaya, và vài người đàn ông khỏe mạnh. Họ mang theo cung tên giáo mát và những chiếc giỏ đựng lương thực khô. Bạn cũng được phát một chiếc giáo nhỏ, dù bạn biết mình không thể dùng nó để săn bắn hay chiến đấu. Mục tiêu của chuyến đi là đi xa hơn về phía Tây, nơi mà theo lời kể của những người lớn tuổi, có thể có một con sông lớn. Bạn đi bộ xuyên qua những khu rừng rậm rạp, những ngọn đồi thoai thoải. Cảnh vật xung quanh thay đổi dần, cây cối trở nên thưa thớt hơn, và thảm thực vật cũng khác. Bạn thấy nhiều loại hoa lạ, những loài chim có bộ lông sặc sỡ mà bạn chưa từng thấy trước đây. Bạn nhận ra rằng thiên nhiên ở đây thật sự kỳ vĩ và đa dạng, nhưng cũng ẩn chứa nhiều hiểm nguy. Một buổi chiều, khi cả nhóm đang nghỉ ngơi bên một vách đá lớn, bạn nhìn thấy một điều bất ngờ. Trên vách đá có những hình vẽ được khắc vào đá. Đó là những hình vẽ người, động vật và những ký hiệu lạ. Chúng trông rất cổ xưa, như thể đã tồn tại ở đó hàng ngàn năm. Thủ lĩnh đến gần, ông ta vuốt nhẹ lên những hình vẽ, ánh mắt đầy sự tôn kính. Anaya giải thích rằng đó là dấu vết của những người đã sống ở đây từ rất lâu, trước cả khi bộ lạc của họ xuất hiện. Bạn biết rằng mình đang đứng trước một di tích lịch sử, một bằng chứng về sự tồn tại của một nền văn minh đã mất. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu những hình vẽ trên đá như thế này có phải là một dạng chữ viết sơ khai, hay chỉ đơn thuần là những biểu tượng nghệ thuật. Bạn ngồi xuống, ngắm nhìn những hình vẽ. Chúng kể một câu chuyện về cuộc sống, về săn bắn, về chiến tranh và về tín ngưỡng. Bạn cảm thấy một sự kết nối kỳ lạ với những con người đã từng sống ở đây. Họ cũng đã từng chiến đấu để sinh tồn, cũng đã từng tin vào những vị thần, và cũng đã từng để lại dấu vết của mình cho thế hệ sau. Bạn chợt nhận ra, dù thời gian và không gian có khác biệt, nhưng bản chất của con người vẫn vậy. Giống như việc bạn vẫn thích nghe chuyện cổ tích dù đã lớn vậy. Ngày hôm sau, khi tiếp tục cuộc hành trình, bạn gặp phải một thử thách lớn. Một con báo đốm lớn bất ngờ xuất hiện từ bụi cây, nhẹ nanh dương vuốt. Cả nhóm dừng lại, sẵn sàng chiến đấu. Thủ lĩnh nhanh chóng ra hiệu cho mọi người giữ vững đội hình. Con báo gầm gừ, đôi mắt nó đỏ ngầu, ánh mắt tập trung vào bạn. Bạn cảm thấy chân mình run lẩy bẩy. Bạn chưa từng đối mặt với một con vật hoang dã đáng sợ như vậy bao giờ. Đúng lúc đó, một người đàn ông trong nhóm bất ngờ ném một cây giáo về phía con báo. Con báo né tránh, nhưng cây giáo vẫn sượt qua vai nó, khiến nó gầm lên một tiếng giận dữ. Cả nhóm bắt đầu tấn công. Tiếng hú, tiếng la hét, tiếng vũ khí va chạm vào nhau. Bạn đứng từ xa, không thể làm gì được. Bạn chỉ có thể cầu nguyện. Cuộc chiến diễn ra ác liệt. Con báo rất nhanh nhẹn và mạnh mẽ. Nó vồ lấy một người đàn ông, nhưng những người khác đã kịp thời can thiệp. Cuối cùng, sau một hồi vật lộn, thủ lĩnh đã phóng một mũi tên trúng vào đầu con báo, khiến nó gục xuống. Cả nhóm thở phào nhẹ nhõm.
Bạn nhìn con báo nằm bất động và cảm thấy một sự pha trộn giữa nhẹ nhõm và tiếc nuối. Nó là một loài vật đẹp nhưng cũng là một mối đe dọa. Sau khi xử lý con báo, thủ lĩnh và những người đàn ông khác đã làm nghi lễ tạ ơn linh hồn của con vật. Họ tin rằng linh hồn của con báo sẽ được siêu thoát và không còn gây hại cho họ nữa. Bạn thấy họ trân trọng từng phần của con vật, không bỏ phí bất cứ thứ gì. Da của nó sẽ được dùng làm quần áo, thịt của nó sẽ được dùng làm thức ăn. Đó là một bài học về sự tôn trọng thiên nhiên và sự sống. Có vẻ như bạn đã học được cách ăn những thứ mà bạn chưa từng nghĩ mình sẽ ăn, giống như việc thử một món ăn mới trong chuyến đi du lịch vậy. Một mẩu chuyện cười nhẹ nhàng xuất hiện khi bạn đang băng bó vết thương cho một người đàn ông bị cào. Anaya kể rằng, có một lần, một thợ săn trẻ tuổi đã nhầm một con lợn rừng đang ngủ với một tảng đá và đã cố gắng đẩy nó đi. Kết quả là anh ta bị con lợn rừng rượt cho chạy té khói. Bạn bật cười. Dù trong hoàn cảnh khắc nghiệt, họ vẫn tìm thấy những khoảnh khắc để vui vẻ. Cuộc hành trình tiếp tục. Bạn cảm thấy mình đã mạnh mẽ hơn rất nhiều sau vụ chạm trán với con báo. Bạn không còn quá sợ hãi nữa và bạn bắt đầu tin tưởng vào khả năng sinh tồn của mình. Bạn biết rằng bạn có thể vượt qua bất cứ thử thách nào. Cuối cùng, sau nhiều ngày đi bộ, bạn nghe thấy tiếng nước chảy lớn. Cả nhóm tăng tốc và rồi bạn nhìn thấy nó. Một con sông lớn, nước chảy xiết, rộng gấp nhiều lần con suối mà bộ lạc đang sống. Hai bên bờ sông là những thảm thực vật xanh tươi và có vẻ như có rất nhiều thú săn. Thủ lĩnh mỉm cười, ánh mắt ông ta đầy sự mãn nguyện. Ông ta biết rằng đây là nơi mà bộ lạc có thể phát triển. Bạn nhìn con sông và cảm thấy một niềm hy vọng. Có lẽ đây là nơi bạn có thể tìm thấy một con đường trở về nhà, hoặc ít nhất đây là nơi bạn có thể bắt đầu một cuộc sống mới. Bạn biết rằng hành trình của bạn vẫn chưa kết thúc, nhưng bạn đã không còn sợ hãi nữa. Bạn đã sẵn sàng cho bất cứ điều gì sắp tới. Việc tìm thấy con sông lớn đã mang lại một luồng sinh khí mới cho bộ lạc. Nỗi lo về nguồn nước và thức ăn đã vơi đi phần nào, nhường chỗ cho sự háo hức về một cuộc sống mới. Thủ lĩnh quyết định rằng họ sẽ chuyển đến định cư gần con sông này. Đó là một quyết định lớn, đòi hỏi nhiều công sức và sự chuẩn bị. Bạn nhận thấy tinh thần làm việc của mọi người dâng cao hơn bao giờ hết, như thể họ vừa tìm thấy một kho báu vậy. Việc chuẩn bị cho cuộc di cư mất vài ngày. Mọi người đều bận rộn tháo dỡ lều, thu gom đồ đạc. Phụ nữ và trẻ em lo chuẩn bị lương thực cho chuyến đi, còn đàn ông thì đi săn để có thêm thức ăn dự trữ. Bạn cũng tham gia vào công việc chung, giúp Anaya và những người phụ nữ khác thu gom các loại củ quả và thảo mộc. Bạn nhớ loại kem chống nắng làm từ phân cá sấu không? Giờ đây, bạn còn được Anaya dạy cách làm một loại dầu từ thực vật để chống côn trùng nữa. Bạn nghĩ bụng, biết thế này thì đã mở một khóa học sinh tồn cổ đại ngay ở Bến Tre rồi. Cuộc hành trình đến vùng đất mới không hề dễ dàng. Dù không quá xa, nhưng việc di chuyển với tất cả đồ đạc qua những khu rừng rậm rạp là một thử thách. Bạn thấy những người đàn ông vác những bó củi lớn, những người phụ nữ cõng trẻ con và mang theo giỏ đồ. Đôi khi, bạn phải đi qua những con suối nhỏ và bạn thấy những người đàn ông khỏe mạnh giúp đỡ những người già và trẻ em vượt qua. Trong suốt chuyến đi, thủ lĩnh luôn đi đầu, ông ta dẫn đường và đảm bảo mọi người đều an toàn. Ông ta là một người lãnh đạo thực sự, luôn đặt lợi ích của bộ lạc lên hàng đầu. Cuối cùng, sau 3 ngày đi bộ, cả bộ lạc đã đến được con sông. Khung cảnh hiện ra trước mắt thật hùng vĩ. Con sông rộng lớn chảy êm đềm, phản chiếu ánh nắng mặt trời lấp lánh. Hai bên bờ sông là những thảm cỏ xanh mướt và những hàng cây cổ thụ cao vút. Có rất nhiều cá trong sông và bạn thấy những đàn chim nước bay lượn trên bầu trời. Đây đúng là một thiên đường. Cả bộ lạc nhanh chóng bắt tay vào việc dựng lều trại mới. Lần này, họ xây dựng những chiếc lều kiên cố hơn, sử dụng những thân cây lớn để làm khung. Bạn thấy những người đàn ông phối hợp nhịp nhàng, họ dùng những sợi dây thường làm từ thực vật để buộc chặt các thân cây lại với nhau. Những người phụ nữ thì đang lát những tấm thảm lớn từ lá cây để lót sàn và làm mái che. Bạn cũng học được cách làm một số việc đơn giản như thu gom lá cây hay buộc dây. Bạn cảm thấy vui khi mình có thể đóng góp một phần nhỏ vào công việc chung. Cuộc sống ở nơi định cư mới nhanh chóng ổn định. Nguồn nước dồi dào giúp họ có thể trồng trọt một số loại cây lương thực. Họ bắt đầu trồng ngô, một loại cây mà bạn chưa từng thấy trước đây. Anaya giải thích rằng ngô là một loại cây rất quan trọng đối với bộ lạc và họ thường dùng hạt ngô để làm bánh. Bạn thử nếm một miếng bánh ngô, thấy vị ngọt bùi, khá lạ miệng nhưng ngon.
Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu việc trồng ngô ở châu Mỹ thời Trung Cổ có phải là động lực chính cho sự hình thành các khu định cư lớn hơn và phức tạp hơn hay không. Dù sao thì, bạn cũng thấy được tầm quan trọng của nó. Một buổi chiều, khi bạn đang giúp những người phụ nữ phơi cá trên những giàn tre, bạn nghe thấy tiếng trẻ con la hét. Bạn quay lại và thấy hai đứa trẻ đang đánh nhau. Một đứa đã đẩy đứa kia ngã xuống đất. Anaya nhanh chóng đến can ngăn. Cô ấy nói gì đó với hai đứa trẻ bằng giọng điệu nghiêm khắc. Sau đó, cô ấy bắt chúng phải làm hòa và ôm nhau. Bạn nhận ra rằng, dù không có trường học hay cảnh sát, nhưng họ vẫn có những quy tắc để duy trì trật tự và hòa bình trong bộ lạc. Một mẩu chuyện kỳ lạ hoặc ít được biết đến mà bạn được nghe từ một người đàn ông lớn tuổi là về người cá. Ông ta kể rằng, ngày xưa, có một loài sinh vật sống dưới sông, thân hình nửa người nửa cá, và họ có thể hát những bài ca mê hoặc lòng người. Ông ta còn nói rằng, nếu ai nghe được tiếng hát của người cá, họ sẽ bị kéo xuống đáy sông và không bao giờ trở lại. Bạn nghe xong thì thấy rợn người, nhưng cũng nghĩ bụng, chắc là câu chuyện để dọa trẻ con không dám lại gần bờ sông thôi. Giờ thì bạn biết thêm một lý do để tránh xa dòng sông vào ban đêm. Bạn cũng nhận thấy rằng thiên nhiên xung quanh khu định cư mới này rất đa dạng. Có rất nhiều loài động vật mà bạn chưa từng thấy trước đây, từ những con chim có bộ lông sặc sỡ cho đến những con côn trùng kỳ lạ. Bạn cũng thấy những loại cây mà bạn chưa từng biết đến, có những loại có quả ăn được, có những loại có hoa rất đẹp. Bạn cảm thấy như mình đang sống trong một cuốn sách bách khoa toàn thư sống động về thế giới tự nhiên vậy. Một buổi tối, khi mọi người đang quây quần bên lửa trại, một người đàn ông trẻ tuổi trong bộ lạc đứng lên. Anh ta là một thợ săn giỏi và được nhiều cô gái trong bộ lạc để ý. Anh ta cầm một bó hoa dại, tiến đến trước mặt một cô gái. Anh ta nói gì đó bằng thứ ngôn ngữ của họ và bạn thấy cô gái đỏ mặt. Anaya thì thầm giải thích rằng anh ta đang cầu hôn cô gái. Cô gái mỉm cười rồi đón lấy bó hoa. Cả bộ lạc reo hò chúc mừng. Bạn cảm thấy ấm lòng. Dù ở bất kỳ thời đại nào, tình yêu vẫn là một điều đẹp đẽ. Thơ nghĩ chắc hẳn sẽ có một lễ cưới kiểu cổ truyền diễn ra sớm thôi và bạn sẽ là khách mời danh dự. Bạn cũng bắt đầu suy nghĩ về vai trò của mình trong bộ lạc này. Bạn không còn là một người lạ nữa. Bạn đã là một phần của họ. Bạn đã học được rất nhiều từ họ và bạn cũng đã cố gắng giúp đỡ họ bằng những kiến thức của mình. Bạn nhớ lại những kiến thức về các nguyên lý vật lý đơn giản như cách dùng đòn bẩy để di chuyển những vật nặng hoặc cách dùng rồng rọc để nâng vật lên cao. Bạn cố gắng giải thích những ý tưởng này cho thủ lĩnh. Ông ta lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt đầy sự tò mò. Ông ta có vẻ rất thông minh và luôn sẵn sàng học hỏi những điều mới. Dần dần, bạn cảm thấy mình đã trở thành một thành viên thực thụ của bộ lạc. Bạn ăn những món ăn của họ, nói thứ tiếng của họ dù còn bập bõm và chia sẻ những niềm vui nỗi buồn với họ. Bạn vẫn nhớ nhà, nhưng bạn cũng biết rằng nơi đây đã trở thành ngôi nhà thứ hai của bạn. Bạn không còn quá lo lắng về việc trở về. Bạn biết rằng dù ở đâu, bạn cũng có thể tìm thấy ý nghĩa cuộc sống. Cuộc sống tại khu định cư mới bên bờ sông trôi qua êm đềm hơn bạn tưởng. Những vụ chạm trán với bộ tộc lạ đã lùi vào dĩ vãng, ít nhất là tạm thời. Bộ lạc của bạn đang dần thịnh vượng. Những cánh đồng ngô xanh tốt trải dài, những chiếc thuyền độc mộc nhỏ liên tục mang về những mẻ cá đầy ắp. Bạn thấy những đứa trẻ cười đùa bên bờ sông, tiếng cười dần tan hòa vào tiếng nước chảy. Bạn cảm thấy một sự bình yên sâu sắc, một cảm giác thuộc về nơi này. Tuy nhiên trong sâu thẳm, bạn vẫn luôn ấp ủ một câu hỏi, làm thế nào để trở về nhà? Bạn biết mình không thể ở đây mãi mãi. Dù bạn đã quen với cuộc sống nguyên thủy, với những bữa ăn đơn giản và những chiếc lều làm từ da thú, nhưng bạn vẫn nhớ về thế giới của mình. Bạn nhớ những câu chuyện phím với bạn bè, những buổi đi dạo trong siêu thị và cả tiếng xe cộ ồn ào trên đường phố. Một đêm nọ, khi mọi người đang ngủ say, bạn nằm thao thức nhìn lên bầu trời đầy sao. Bạn nhớ lại những kiến thức về địa lý và thiên văn học mà bạn đã học. Bạn biết rằng châu Mỹ là một lục địa rộng lớn. Nếu có một nền văn minh phát triển hơn ở đâu đó, có thể họ sẽ có cách để giúp bạn. Hoặc ít nhất, họ có thể có những thông tin về thế giới bên ngoài. Bạn bắt đầu nung nấu ý định rời khỏi bộ lạc, tự mình đi tìm câu trả lời. Giống như một vị tướng quân bắt đầu vạch ra chiến lược cho một cuộc viễn chinh vậy. Sáng hôm sau, bạn quyết định nói chuyện với thủ lĩnh. Ông ta đang ngồi bên lửa trại, điêu khắc một vật gì đó từ gỗ. Bạn đến gần, ngồi xuống cạnh ông. Anaya cũng đến ngồi cạnh bạn, cô ấy dường như đã đoán được điều bạn muốn nói. Bạn cố gắng giải thích ý định của mình, chỉ tay về phía tây xa xôi,
rồi làm điệu bộ đi bộ. Bạn nói bằng thứ ngôn ngữ của họ, cố gắng diễn tả sự khao khát được khám phá, được tìm hiểu. Thủ lĩnh lắng nghe một cách trầm ngâm. Ông ta nhìn bạn một lúc lâu, ánh mắt đầy sự thông hiểu. Ông ta nói gì đó và Anea dịch lại cho bạn. Ông ta nói rằng ông ta biết bạn không thuộc về nơi này và ông ta hiểu sự khao khát của bạn. Ông ta cũng nói rằng cuộc hành trình sẽ rất nguy hiểm và ông ta không muốn bạn gặp nguy hiểm. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các thủ lĩnh bộ lạc thời Trung Cổ có dễ dàng chấp nhận việc một thành viên rời đi để khám phá thế giới bên ngoài hay không, đặc biệt là khi thành viên đó mang kiến thức lạ lẫm. Nhưng thủ lĩnh của bạn thì có vẻ rất tôn trọng ý chí của bạn. Sau một hồi tranh luận, cuối cùng thủ lĩnh cũng đồng ý. Ông ta nói rằng ông ta sẽ cử 2 người đàn ông khỏe mạnh đi cùng bạn để bảo vệ bạn và giúp bạn trong chuyến đi. Ông ta còn chuẩn bị cho bạn một ít lương thực khô, một chiếc bản đồ vẽ tay khá sơ sài nhưng có vẻ hữu ích và một chiếc túi da đựng nước. Bạn cảm thấy biết ơn vô cùng. Trước khi đi, bạn đã có một cuộc trò chuyện xúc động với Anea. Cô ấy ôm bạn, ánh mắt cô ấy đầy sự lo lắng nhưng cũng có cả sự tin tưởng. Cô ấy nói rằng cô ấy sẽ nhớ bạn và mong bạn sẽ quay trở về an toàn. Bạn cũng ôm chặt cô ấy, hứa rằng bạn sẽ nhớ cô ấy và bộ lạc này mãi mãi. Bạn cảm thấy như mình đang chia tay một người chị em vậy. Khó mà tin được, chỉ vài tháng trước, bạn còn là một người hoàn toàn xa lạ với họ. Chuyến đi vượt biên bắt đầu vào một buổi sáng sớm. Bạn cùng 2 người đàn ông của bộ lạc, tên là Kael và Roga, rời khỏi khu định cư. Kael là một thợ săn giỏi, điềm tĩnh và có kinh nghiệm. Roga thì trẻ hơn, nhưng rất mạnh mẽ và nhiệt tình. Họ là những người bạn đồng hành đáng tin cậy. Bạn thấy họ nhìn bạn với ánh mắt tôn trọng, như thể bạn là một người đặc biệt vậy. Cuộc hành trình phía trước đầy rẫy những thử thách. Bạn đi xuyên qua những khu rừng chưa từng đặt chân đến, những ngọn đồi hiểm trở và cả những vùng đất hoang vu. Bạn gặp phải những loài động vật hoang dã nguy hiểm, từ những con rắn độc cho đến những con sói hung dữ. Kael và Roga luôn đi trước, cảnh giác cao độ, và họ đã cứu bạn khỏi nhiều tình huống nguy hiểm. Bạn thấy họ săn bắn một cách khéo léo, dựng lều một cách nhanh chóng và tìm kiếm thức ăn một cách hiệu quả. Bạn nhận ra rằng dù bạn có kiến thức từ thế giới hiện đại, nhưng ở đây bạn vẫn cần đến kỹ năng sinh tồn của họ. Một buổi tối, khi cả nhóm đang nghỉ ngơi bên lửa trại, Kael kể cho bạn nghe một mẩu chuyện kỳ lạ. Anh ta kể về một con sông mà nước của nó có màu đỏ như máu, và nếu ai đó uống nước ở đó, họ sẽ trở nên hung dữ và khát máu. Bạn nghe xong thì bật cười, nghĩ rằng đó chỉ là một câu chuyện hoang đường để dọa trẻ con. Kael nhìn bạn với ánh mắt nghiêm túc, không thơ. Đó là sự thật, cha của ta đã từng thấy con sông đó. Bạn đành gật đầu, dù vẫn bán tính bán nghi. Có lẽ đó chỉ là một loại khoáng chất nào đó làm nước có màu đỏ thôi. Bạn cũng học được cách đọc bản đồ mà thủ lĩnh đã đưa cho bạn. Nó không phải là một bản đồ chi tiết với những đường kẻ và ký hiệu phức tạp, mà chỉ là những nét vẽ đơn giản về các con sông, ngọn núi và những khu rừng. Nhưng nó lại rất hữu ích trong việc định hướng. Bạn thấy Kael và Roga cũng thường xuyên tham khảo bản đồ và họ biết cách đọc những dấu hiệu trên đó. Sau vài tuần đi bộ, bạn cảm thấy mệt mỏi rã rời. Lương thực đã cạn dần và nước uống cũng không còn nhiều. Bạn bắt đầu cảm thấy nản lòng. Liệu bạn có đang đi đúng hướng không? Hay bạn chỉ đang lạc sâu hơn vào một nơi xa lạ? Bạn nhớ lại câu nói đi một ngày đàn, học một sàng khôn, nhưng có vẻ bạn đang đi một ngày đàn mà chỉ thấy một cái sàng, đói và mệt. Đúng lúc đó, Kael chỉ tay về phía chân trời. Nhìn kìa, thơ, anh ta nói. Bạn ngước nhìn lên. Xa xa, bạn thấy một làn khói bốc lên từ phía những ngọn đồi. Đó là dấu hiệu của con người. Cả nhóm tăng tốc, hy vọng đó là một khu định cư, hoặc ít nhất là một nhóm người thân thiện. Khi đến gần hơn, bạn thấy một khu định cư lớn hơn rất nhiều so với bộ lạc của bạn. Có những ngôi nhà được xây bằng đá và gỗ, những con đường mòn được lát đá, và thậm chí còn có một khu chợ nhỏ. Tiếng người nói chuyện ồn ào, tiếng cười, tiếng rao bán. Đây là một nền văn minh. Bạn cảm thấy tim mình đập loạn xạ. Cuối cùng thì bạn cũng đã tìm thấy thứ mà mình tìm kiếm. Kael và Roga nhìn bạn, ánh mắt họ đầy sự tự hào. Họ đã đưa bạn đến nơi này an toàn. Bạn quay sang ôm chặt lấy họ, cảm ơn họ vì tất cả những gì họ đã làm. Bạn biết rằng, dù bạn có trở về thế giới của mình hay không, bạn cũng sẽ không bao giờ quên những người bạn đồng hành này. Bạn cùng Kael và Roga bước vào khu định cư mới. Mùi khói bếp,
Mùi đất ẩm và mùi của những loại gia vị lạ lẫm xộc vào mũi bạn, khác hẳn với mùi rừng hoang dã mà bạn đã quen. Những người ở đây có vẻ ngoài khác một chút so với bộ lạc của bạn. Họ mặc những bộ quần áo được dệt tinh xảo hơn, có những hoa văn phức tạp. Tóc họ được búi cao hoặc tết cầu kỳ, và trên cổ tay, cổ chân họ có đeo những vòng trang sức làm từ hạt và vỏ sò. Bạn cảm thấy như mình vừa bước vào một thế giới hoàn toàn mới, một thế giới văn minh hơn rất nhiều. Chắc hẳn, những người này sẽ không hỏi bạn có phải là linh hồn từ thế giới bên kia không đâu. Tiếng ồn ào từ khu chợ nhỏ thu hút sự chú ý của bạn. Người ta đang bày bán đủ thứ, những bó rau củ tươi rói, những con cá khô, những chiếc bình gốm được trang trí đẹp mắt và cả những tấm vải dệt rực rỡ. Bạn thấy những người phụ nữ mặc váy áo nhiều màu sắc đang mặc cả, tiếng cười nói rộn ràng. Trẻ em thì chạy nhảy xung quanh, chơi đùa với những món đồ chơi đơn giản làm từ gỗ và rơm. Khung cảnh này thật sống động, như một bức tranh về cuộc sống thường nhật ở một nền văn minh cổ đại vậy. Bạn cảm thấy một chút lo lắng. Bạn là một người lạ, đến từ một nơi xa lạ. Liệu họ có chấp nhận bạn không? Kael và Roga dường như cũng cảm thấy điều đó. Họ siết chặt vũ khí hơn một chút, ánh mắt cảnh giác quét khắp nơi. Tuy nhiên, những người ở đây có vẻ không quá chú ý đến bạn. Họ bận rộn với công việc của mình, hoặc cũng có thể họ đã quen với việc có người lạ đến thăm. Kael dẫn bạn đến gặp người đứng đầu khu định cư, một người đàn ông lớn tuổi với bộ râu dài màu bạc và ánh mắt thông thái. Ông ta ngồi trên một tấm thảm dệt, bên cạnh là một bàn đá đầy những cuộn giấy da và những công cụ lạ. Kael giải thích bằng thứ ngôn ngữ của họ rằng bạn là một người khách đến từ một vùng đất xa xôi và bạn đang tìm kiếm sự giúp đỡ. Ông ta nhìn bạn một cách cẩn thận, rồi ra hiệu cho bạn ngồi xuống. Bạn cố gắng giải thích câu chuyện của mình, dù bạn biết rằng nó nghe có vẻ khó tin. Bạn nói về việc bạn đến từ một thế giới khác, một thế giới có những thứ mà họ không thể tưởng tượng được. Bạn dùng cử chỉ để diễn tả chiếc điện thoại, chiếc xe hơi và những tòa nhà cao tầng. Ông ta lắng nghe một cách chăm chú, không cắt lời bạn. Sau khi bạn nói xong, ông ta im lặng một lúc lâu, ánh mắt đầy suy tư. Cuối cùng, ông ta nói gì đó bằng một giọng điệu trầm ấm. Anea, người đã đi cùng bạn và Kael vào đây, thì thầm dịch lại. Ông ta nói rằng câu chuyện của bạn thật kỳ lạ, nhưng ông ta cảm nhận được sự thật trong lời nói của bạn. Ông ta cũng nói rằng thế giới này rộng lớn hơn những gì chúng ta tưởng và có nhiều điều bí ẩn mà chúng ta chưa biết. Ông ta còn nói rằng ông ta sẽ giúp bạn. Bạn cảm thấy nhẹ nhõm vô cùng. Có vẻ như bạn đã tìm được đúng người rồi. Người đứng đầu khu định cư này là một học giả. Ông ta nghiên cứu về thiên văn học và các vì sao. Ông ta tin rằng có những thế giới khác ngoài thế giới này. Ông ta đã dành cả đời để nghiên cứu về những bí ẩn của vũ trụ. Ông ta kể cho bạn nghe về những truyền thuyết cổ xưa của họ, về những vị thần đã tạo ra các vì sao và các hành tinh. Ông ta còn chỉ cho bạn một bản đồ sao được khắc trên đá với những chòm sao mà bạn chưa từng thấy bao giờ. Bạn nhận ra rằng đây là một nền văn minh có kiến thức sâu rộng về thiên văn học và họ có một cách nhìn thế giới khác hẳn với những gì bạn đã quen. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các nền văn minh cổ đại ở châu Mỹ có hệ thống thiên văn học phức tạp đến mức nào và liệu những kiến thức đó có được sử dụng cho mục đích tôn giáo hay khoa học. Bạn dành nhiều ngày ở khu định cư này, học hỏi từ vị học giả. Ông ta dạy bạn về những ngôi sao, về các chu kỳ của mặt trăng và mặt trời. Ông ta còn dạy bạn về cách họ dùng những công cụ đơn giản để đo đạc thời gian và dự đoán các hiện tượng thiên văn. Bạn nhận ra rằng dù không có kính thiên văn hiện đại, nhưng họ vẫn có thể hiểu được rất nhiều điều về vũ trụ. Có vẻ như bạn đang tham gia một khóa học vũ trụ học cổ đại miễn phí. Một buổi chiều, khi bạn đang ngồi cùng vị học giả, bạn thấy một đám đông người dân đang tụ tập ở quảng trường. Họ đang la hét, chỉ trỏ về phía một người đàn ông. Người đàn ông đó bị trói tay, vẻ mặt hoảng sợ. Vị học giả giải thích rằng người đàn ông đó đã bị buộc tội ăn cắp lương thực của cộng đồng. Theo luật của họ, hành vi ăn cắp là một tội nghiêm trọng và hình phạt có thể là bị trục xuất khỏi khu định cư. Bạn cảm thấy thương hại cho người đàn ông đó, nhưng bạn cũng hiểu rằng trong một xã hội dựa vào sự tự cung tự cấp, việc ăn cắp có thể đe dọa đến sự sống còn của cả cộng đồng. Bạn đã học được một mẩu chuyện cười nhẹ nhàng từ một đứa trẻ ở đây. Cậu bé kể rằng có một lần, một con chim nhỏ đã tha đi chiếc vòng cổ quý giá của thủ lĩnh và cả làng phải đi tìm khắp nơi. Cuối cùng, họ tìm thấy chiếc vòng trong tổ của con chim và con chim còn đang cố gắng đeo nó lên cổ. Bạn bật cười. Dù ở đâu, những câu chuyện nhỏ nhặt và hài hước vẫn luôn hiện diện.
Bạn cũng nhận thấy rằng khu định cư này có một hệ thống xã hội phức tạp hơn so với bộ lạc của bạn. Họ có những người thợ thủ công chuyên nghiệp, những người nông dân và cả những người lính. Họ có những quy tắc rõ ràng về việc phân chia công việc và trách nhiệm. Bạn thấy họ làm việc rất hiệu quả và mọi thứ đều được tổ chức một cách trật tự. Một buổi tối, khi bạn đang nói chuyện với vị học giả, ông ta bất ngờ hỏi bạn về thế giới của bạn. Ông ta hỏi bạn về những phát minh, về những loại công cụ mà bạn sử dụng. Bạn cố gắng giải thích về điện, về Internet, về máy tính. Ông ta lắng nghe một cách say mê, ánh mắt ông ta lấp lánh sự tò mò. Ông ta nói rằng, có lẽ, một ngày nào đó, con người sẽ có thể đi đến những thế giới khác, giống như bạn đã đến đây vậy. Bạn cảm thấy một niềm hy vọng. Có lẽ, những kiến thức của ông ta có thể giúp bạn tìm ra con đường trở về. Tuy nhiên, vị học giả cũng nói rằng, ông ta không có cách nào để đưa bạn trở về thế giới của bạn. Ông ta chỉ có thể giúp bạn hiểu rõ hơn về thế giới này. Ông ta nói rằng, mỗi con người đều có một con đường riêng để đi. Con đường của bạn có lẽ là khám phá và học hỏi. Bạn cảm thấy một chút thất vọng, nhưng bạn cũng hiểu rằng ông ta đã nói sự thật. Bạn quyết định sẽ tiếp tục cuộc hành trình của mình. Bạn đã học được rất nhiều điều từ vị học giả và từ khu định cư này. Bạn đã hiểu rõ hơn về thế giới mà bạn đang sống và bạn đã nhận ra rằng dù không có cách nào để trở về, bạn vẫn có thể sống một cuộc đời ý nghĩa ở đây. Bạn cảm thấy một sự bình yên trong tâm hồn. Có lẽ, việc chấp nhận thực tại là cách tốt nhất để vượt qua mọi thử thách. Bạn không còn là một cô gái lạc lối nữa, mà đã là một người phụ nữ đã khám phá ra được ý nghĩa của cuộc sống trong thế giới mới. Sau khi rời khỏi khu định cư của vị học giả, bạn tiếp tục hành trình của mình cùng Kael và Roga. Dù vẫn chưa tìm được cách trở về thế giới của mình, nhưng bạn đã không còn quá nặng lòng về điều đó. Bạn đã chấp nhận thực tại và thay vào đó, bạn tập trung vào việc khám phá những điều mới mẻ, học hỏi từ những nền văn minh khác nhau. Giờ đây, bạn cảm thấy mình giống như một nhà thám hiểm thực thụ, một người du hành giữa các thời đại, chứ không còn là một kẻ lạc lối nữa. Bạn nhớ lại những câu chuyện về các nhà thám hiểm vĩ đại trong lịch sử và chợt nhận ra mình cũng đang viết nên câu chuyện của riêng mình. Bạn và hai người bạn đồng hành đi về phía nam, theo những con đường mòn được vị học giả chỉ dẫn. Cảnh vật dần thay đổi. Rừng rậm nhường chỗ cho những đồng bằng rộng lớn, nơi có những loại cỏ cao vút và những đàn thú hoang dã. Bạn thấy những đàn bò rừng khổng lồ gặm cỏ và những con linh dương chạy như bay trên thảo nguyên. Cuộc sống ở đây thật khác biệt, không còn sự chật chội của rừng cây, mà là một không gian bao la, rộng lớn. Một buổi chiều, khi cả nhóm đang nghỉ ngơi dưới bóng một cây cổ thụ, bạn nghe thấy tiếng trống dồn dập từ xa. Tiếng trống vang vọng khắp thảo nguyên, mạnh mẽ và uy nghi. Kael và Roga nhìn nhau, ánh mắt họ đầy sự cảnh giác. Họ biết rằng đây là dấu hiệu của một bộ lạc lớn và có thể là một bộ lạc chiến binh. Khi tiếng trống càng lúc càng gần, bạn thấy một nhóm người cưỡi ngựa xuất hiện từ phía chân trời. Họ mặc những bộ trang phục làm từ da ngựa và lông chim, cầm theo những chiếc giáo dài và cung tên. Trên mặt họ có những hình vẽ chiến tranh, trông rất dũng mãnh. Bạn cảm thấy tim mình đập thình thịch. Đây là một bộ lạc chiến binh thực sự, khác hẳn với những bộ lạc mà bạn từng gặp. Các nhà sử học vẫn tranh cãi liệu các bộ lạc cưỡi ngựa ở châu Mỹ thời Trung Cổ có phát triển kỹ năng chiến đấu và tổ chức quân sự như thế nào để trở thành những thế lực thống trị. Người dẫn đầu nhóm chiến binh là một người đàn ông cao lớn, vạm vỡ, với mái tóc dài được tết lại và cài lông chim. Anh ta có ánh mắt sắc lạnh, đầy uy quyền. Anh ta dừng lại trước mặt bạn và những người bạn đồng hành, rồi nói gì đó bằng một thứ ngôn ngữ mà bạn hoàn toàn không hiểu. Ngôn ngữ của họ nghe mạnh mẽ và dứt khoát, khác hẳn với sự nhẹ nhàng của ngôn ngữ bộ lạc của Anaya. Kael cố gắng giao tiếp với họ, giải thích rằng bạn là những người khách đến từ xa. Nhưng người thủ lĩnh chiến binh dường như không quan tâm. Anh ta ra hiệu cho những người của mình bao vây bạn và Kael, Roga. Bạn thấy ánh mắt của những chiến binh đó đầy sự nghi ngờ và cả một chút khinh miệt. Có vẻ như bạn đang gặp rắc rối lớn rồi. Giờ thì bạn không còn là nhà thám hiểm nữa, mà là một tù nhân tiềm năng. Đúng lúc đó, một điều bất ngờ xảy ra. Một người phụ nữ trẻ tuổi trong nhóm chiến binh bước ra. Cô ấy có vẻ ngoài xinh đẹp, với mái tóc đen dài và đôi mắt thông minh. Cô ấy nói gì đó với người thủ lĩnh chiến binh bằng một giọng điệu kiên quyết. Người thủ lĩnh nhìn cô ấy, rồi nhìn bạn, ánh mắt anh ta dịu lại một chút. Cô ấy có vẻ là người có tiếng nói trong bộ lạc này. Người phụ nữ tiến đến gần bạn. Cô ấy nói bằng một thứ ngôn ngữ mà bạn hiểu được một chút,
Đó là một biến thể của ngôn ngữ mà Anaya đã dạy cho bạn. Cô ấy hỏi bạn từ đâu đến và tại sao bạn lại ở đây. Bạn cố gắng giải thích câu chuyện của mình, nói về việc bạn đến từ một thế giới khác và bạn đang tìm kiếm con đường trở về. Cô ấy lắng nghe một cách chăm chú, ánh mắt cô ấy đầy sự tò mò. Sau đó, cô ấy quay lại nói chuyện với người thủ lĩnh chiến binh. Cô ấy giải thích câu chuyện của bạn và có vẻ như cô ấy đã thuyết phục được anh ta. Người thủ lĩnh gật đầu, rồi ra hiệu cho những người của mình rút lui. Anh ta vẫn nhìn bạn với ánh mắt đầy nghi ngờ, nhưng anh ta đã cho phép bạn và những người bạn đồng hành đi tiếp. Bạn cảm thấy nhẹ nhõm vô cùng. Có vẻ như bạn đã thoát khỏi một hiểm cảnh. Giờ thì bạn biết ơn những người phụ nữ có tiếng nói trong xã hội cổ đại này biết bao. Người phụ nữ tên là Lyra, cô ấy là con gái của thủ lĩnh bộ lạc chiến binh. Cô ấy đã được học nhiều ngôn ngữ khác nhau từ những bộ lạc lân cận và cô ấy là một người rất thông minh và hiểu biết. Lyra đã quyết định đi cùng bạn một đoạn đường để đảm bảo bạn an toàn và để tìm hiểu thêm về câu chuyện của bạn. Bạn cảm thấy vui mừng khi có một người bạn đồng hành mới. Trên đường đi, Lyra kể cho bạn nghe nhiều điều về bộ lạc của cô ấy. Họ là những chiến binh mạnh mẽ, sống bằng nghề săn bắn và chăn nuôi ngựa. Họ thường xuyên di chuyển để tìm kiếm những vùng đất có đồng cỏ tốt. Lyra còn kể về một mẩu chuyện kỳ lạ hoặc ít được biết đến của bộ lạc cô ấy. Họ tin rằng những con ngựa của họ có thể giao tiếp với linh hồn của tổ tiên và chúng có thể dẫn đường cho họ trong những cuộc chiến. Tất nhiên, bạn không tin, nhưng bạn vẫn thấy điều đó thật thú vị. Bạn cũng kể cho Lyra nghe về thế giới của bạn, về những công nghệ, về những tòa nhà chọc trời và về những chuyến bay lên bầu trời. Lyra lắng nghe một cách say mê, ánh mắt cô ấy lấp lánh sự kinh ngạc. Cô ấy nói rằng thế giới của bạn thật kỳ diệu. Tôi ước gì tôi có thể đến đó một lần. Bạn mỉm cười. Có lẽ một ngày nào đó, điều đó sẽ trở thành sự thật. Sau vài ngày đi cùng Lyra, bạn đến được một vùng đất rộng lớn, có một con sông lớn chảy qua. Lyra nói rằng đây là ranh giới giữa lãnh thổ của bộ lạc cô ấy và những bộ lạc khác. Cô ấy không thể đi tiếp với bạn được nữa. Bạn cảm thấy một chút buồn bã khi phải chia tay Lyra. Cô ấy là một người bạn tốt và bạn đã học được rất nhiều từ cô ấy. Bạn ôm chặt Lyra, cảm ơn cô ấy vì tất cả những gì cô ấy đã làm. Lyra mỉm cười, rồi cô ấy quay ngựa và biến mất vào thảo nguyên. Bạn nhìn theo bóng dáng cô ấy cho đến khi nó khuất dần trong ánh hoàng hôn. Bạn cùng Kael và Roga tiếp tục cuộc hành trình. Bạn đã trải qua rất nhiều điều, đã gặp gỡ rất nhiều người và đã học được rất nhiều bài học. Bạn đã trở nên mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn và biết trân trọng cuộc sống hơn. Bạn vẫn chưa tìm được con đường trở về nhà, nhưng bạn đã tìm thấy ý nghĩa của cuộc sống ở nơi đây. Bạn biết rằng, dù bạn có ở đâu, bạn cũng có thể tạo nên một câu chuyện của riêng mình. Giờ đây, bạn không còn sợ hãi những điều chưa biết nữa, mà bạn sẵn sàng đón nhận tất cả. Giờ đây, bạn đang nằm đây, lắng nghe tiếng mưa rơi nhẹ ngoài cửa sổ, hoặc có lẽ là tiếng lá xào xạc trong gió, và bạn chợt nhận ra. Cuộc hành trình xuyên không về châu Mỹ thời Trung Cổ, những thử thách bạn đã trải qua, những người bạn đã gặp gỡ, những bài học bạn đã học được, tất cả không chỉ là một giấc mơ. Đó là một phần của bạn, một phần của tiềm thức bạn, một câu chuyện được dệt nên từ sự tò mò, sự can đảm và khao khát được khám phá. Hãy để những hình ảnh cuối cùng của cuộc phiêu lưu này nhẹ nhàng trôi qua tâm trí bạn. Một dòng sông rộng lớn phản chiếu ánh trăng, một ngọn lửa trại bập bùng giữa đêm khuya, hay tiếng kèn vỏ ốc vang vọng từ xa. Cảm giác ấm áp của chiếc chăn, mùi hương quen thuộc của căn phòng và nhịp thở đều đều của chính bạn, mọi thứ đều đang ru bạn vào giấc ngủ. Hãy buông bỏ mọi lo toan, mọi suy nghĩ, chỉ còn lại sự yên tĩnh và bình yên.